Trong trading, chi phí không phải lúc nào cũng hiện rõ trên màn hình như những con số ta thấy. Và nhiều khi thì chúng ta chỉ cảm nhận được sự khác biệt sau hàng trăm, thậm chí là hàng nghìn lệnh giao dịch. Và câu hỏi không phải là tài khoản nào tốt hơn, mà là tài khoản nào rẻ hơn và phù hợp hơn với chiến lược của bạn. Nếu như bạn đang dùng tài khoản Borrow và đang tự hỏi liệu có thể tiết kiệm nhiều hơn với tài khoản Juicebit, hoặc là đang dùng Juicebit nhưng lại băn khoăn không biết là commission 7 đô trong một lot có thực sự đáng giá, thì video này chính là dành cho bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau mổ xẻ chi phí thực tế của hai tài khoản chuyên nghiệp nổi bật nhất Xnet là Juicebit và Borrow. Không phải là lý thuyết, mà đây sẽ là những ví dụ cụ thể để bạn tự tính toán và đưa ra quyết định tối ưu nhất. Đây là channel X Trading, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn Xnet. X Trading là đối tác phát triển hàng đầu của Xnet tại Việt Nam. Nếu bạn là người mới đến với X Trading, hãy bấm vào nút đăng ký kênh để có thể nhận được những video mới nhất mà X Trading phát hành. Nếu có thắc mắc nào, hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team X Trading sẽ giải đáp bạn trong thời gian sớm nhất. Hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn Xnet chúng tôi có để trong phần mô tả và bình luận ghim của video. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu, bạn có thể truy cập vào website của kênh X Trading để tìm hiểu những thông tin về sàn Xnet. Đường link của website tôi có để trong phần bình luận ghim hoặc trong phần mô tả của video. Khi so sánh hai loại tài khoản thì nhiều trader thường chỉ nhìn ngay vào chi phí, nhưng trước khi đến con số thì chúng ta cần hiểu Juicebit và Borrow thuộc nhóm tài khoản chuyên nghiệp của Xnet, tức là chúng đều có những điểm chung đáng giá mà đôi khi bị bỏ qua. Đầu tiên là mức nạp tối thiểu, là cả hai tài khoản này đều có yêu cầu nạp ban đầu không quá cao và phù hợp với nhiều cấp độ trader, từ người mới muốn trải nghiệm môi trường chuyên nghiệp cho đến trader kỳ cựu cần vốn lớn để quản lý rủi ro. Điều này giúp việc chuyển đổi hoặc là thử nghiệm giữa hai tài khoản trở nên dễ dàng và không bị rào cản bởi vốn. Thứ hai là cơ chế khớp lệnh thị trường. Đây chính là một yếu tố cực kỳ quan trọng. Khác với những tài khoản tiêu chuẩn có thể xảy ra báo giá lại, cả Juicebit và Borrow đều khớp lệnh theo giá thị trường. Điều này đảm bảo rằng lệnh của bạn phản ánh đúng thanh khoản thực tế, đặc biệt là với scalper, những người chỉ cần chênh lệch vài pip cũng có thể quyết định lời lỗ. Thứ ba là không có xung đột lợi ích. Xnet thiết kế hai tài khoản này theo hướng minh bạch, không chơi ngược với trader. Nói cách khác, họ không hưởng lợi khi mà bạn thua lỗ, mà lợi nhuận của họ đến từ phí giao dịch. Điều này thật sự công bằng và giúp bạn yên tâm hơn khi mà khối lượng giao dịch tăng dần theo thời gian. Đòn bẩy linh hoạt và cao. Một điểm cộng rất lớn ở Xnet là dù bạn chọn Juicebit hay là Borrow thì bạn có thể tiếp cận mức đòn bẩy cao, một lợi thế lớn mà ai cũng muốn tối ưu vốn. Tất nhiên đi kèm đó là quản lý rủi ro. Tóm lại thì Juicebit và Borrow không khác nhau ở nền tảng cơ bản mà chỉ khác cách tính chi phí giao dịch. Sau khi mà đã tìm thấy những điểm chung, giờ là lúc chúng ta sẽ đi thẳng vào vấn đề mà trader quan tâm nhất là bạn sẽ phải trả tiền như thế nào cho mỗi lệnh giao dịch. Đầu tiên, đối với tài khoản Borrow thì cơ chế toàn bộ chi phí đã gói trong Speed. Bạn chỉ cần nhìn vào chênh lệch BITS là có thể thấy là mình sẽ cần trả bao nhiêu phí và không có commission, tức là bạn không cần phải cộng thêm bất kỳ chi phí gì khác. Speed ở Borrow thấp nhưng không phải siêu mỏng như Juicebit. Ví dụ như cặp euro trên USD thì trung bình khoảng 0.6 pip. Đây là sự đơn giản mà rất nhiều trader thích, đặc biệt là những người giao dịch ít lệnh và không muốn mất công tính toán chi phí nhỏ lẻ. Thứ hai là tài khoản Juicebit thì cơ chế thì Speed sẽ siêu thấp và gần như là bằng không, nhưng đi kèm với commission cố định. Mức commission 3.5 đô cho mỗi lot, tức là 7 đô cho một lệnh mở và một lệnh đóng đủ vòng. Và ưu điểm độ chính xác tuyệt đối khi mà vào lệnh. Ví dụ khi mà bạn thấy Speed 0.0 pip trên MT5, nghĩa là thực sự thị trường đang khớp đúng với giá đó. Đây chính là một lợi thế rất lớn cho scalper hoặc là ai cần bắt những điểm đảo chiều cực nhanh. Đây chính là sự khác biệt của hai tài khoản, và chính sự khác biệt này nhiều trader mới thường hay mắc sai lầm. Nhìn thấy Speed 0.0 pip của Juicebit thì nghĩ nó là rẻ nhất, nhưng thực tế thì khi cộng thêm commission, có lúc Juicebit còn đắt hơn cả Borrow và có nhiều lúc thì là rẻ hơn. Để mà các bạn dễ hình dung cụ thể hơn về chi phí giao dịch của hai tài khoản Juicebit và Borrow thì mình sẽ trực tiếp hướng dẫn cho các bạn trên nền tảng MT5 để so sánh chi phí giao dịch của hai tài khoản này nhé. Đầu tiên thì chúng ta sẽ đăng nhập vào MT5 thôi. Sau đó thì chúng ta sẽ chọn cái cặp tiền tệ. Ở đây thì mình đang sử dụng ở trên cái tài khoản Juicebit trước ha. Và tài khoản này thì mình đang để mức vốn 100 đô. Rồi, bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn so sánh ở trên cặp XAUUSD. Đầu tiên thì mình sẽ tìm kiếm, sau đó thì mình nhấn vào dấu cộng để lấy cái cặp XAUUSD ra. Rồi tiếp theo đó là mình sẽ nhấn vào để mà xem biểu đồ của cặp này ha. Rồi đây là biểu đồ của XAUUSD. Các bạn nhìn thấy đây. Ở đây tài khoản Juicebit thì mức speed của XAUUSD là 37. Đây là một cái mức rất là thấp rồi. Và bây giờ mình sẽ thử đặt lệnh. Mình sẽ thử đặt lệnh với cái cặp này ha. Rồi ở đây trong trường hợp này
vàng đang có một xu hướng tăng rất là mạnh thì mình sẽ thực hiện luôn một lệnh buy 0.01 ha. Rồi. Ok. Ở đây thì mình đang vào một lệnh buy thì các bạn có thể thấy này. Vì là tài khoản siêu Speed nó rất là thấp cho nên khi mà mình vào lệnh ấy thì gần như là giá nó khớp tại ngay cái thời điểm mà thị trường đang có giá bao nhiêu thì nó khớp, vì Speed rất là thấp mà nó không bao sẽ có trên lệnh nhiều. Nhưng mà bù lại thì chúng ta phải chịu thêm một khoản phí là commission. Ở với cặp vàng ấy thì chúng ta sẽ xem thử là commission của nó là bao nhiêu ha. Chúng ta sẽ nhấn vào chi tiết. Rồi ở đây thì nó sẽ hiện tất cả các loại chi phí này. Đây là phí hoa hồng. Phí hoa hồng cho nó là 3,5 USD trên mỗi lot. 3,5 USD trên mỗi lot. Có nghĩa là khi mà các bạn giao dịch ngoài cái phí Speed này ra thì các bạn cũng phải trả thêm 3,5 đô trên một lot. Trên một chiều nhé. Đấy là vàng và với tài khoản Speed. Còn nếu như tài khoản Pro thì các bạn không mất phí commission này, không mất phí hoa hồng. Chúng ta chỉ trả về tài khoản Pro là phí Speed thôi. Thì mình sẽ trực tiếp hướng dẫn thêm cho các bạn chia sẻ về mức phí của tài khoản Pro ha. Rồi ở đây thì mình cũng đăng nhập vào tài khoản Pro rồi. Và tương tự thì mình cũng sẽ giao dịch trên vàng ha. Ở đây các bạn thấy này, chuyển sang tài khoản Pro thì các bạn thấy cái mức Speed nó cao hơn hẳn không? Lúc này là 37, còn qua bên tài khoản Pro là 112, có nghĩa là nó cao hơn gấp 3 lần. Cao hơn gấp 3 lần nha. Bây giờ tương tự thì mình sẽ thực thi một lệnh vàng ha. Tương tự mình cũng phải vào một lệnh buy đi. Ok, với cái mức giá hiện tại này 77.10 khi mà mình vào lệnh. Mình vào lệnh buy. Đây, các bạn thấy không? Vào lệnh một phát là nó sẽ âm ngay. Bởi vì sao? Bởi vì mình đã mất phí Speed. Đó là phí Speed này 112. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn xem thêm các loại phí khác ha. Rồi chúng ta cũng sẽ nhấn vào chi tiết thôi. Đấy, tương tự thì nó sẽ không mất cái phí commission cho nên là ở trên này nó không hiển thị lên. Chúng ta sẽ mất một loại phí duy nhất là phí Speed cho tài khoản Pro. Còn bên tài khoản Real Speed thì chúng ta phải mất thêm một loại phí là phí commission. Cho nên cái việc mà chọn tài khoản nào ấy tối ưu hơn thì nó sẽ dựa vào cái chiến lược giao dịch của các bạn. Từ đó mà chúng ta sẽ chọn tài khoản phù hợp. Nếu như mà các bạn là scalper thì nên chọn tài khoản Real Speed, bởi vì cái Real Speed của nó rất là thấp, nó sẽ tối ưu khi mà chúng ta vào lệnh và đóng mở lệnh liên tục trong một ngày. Và cuối cùng thì mình sẽ đưa ra các bạn lời khuyên tối ưu và tài khoản nào là dành cho bạn. Với công thức chung thì bạn có thể nhớ như sau. Nếu như mà trên là Speed tự nhiên giữa Pro và Real Speed lớn hơn 7 đô trên một lot thì Real Speed có lợi thế hơn. Còn nếu như trên lệch nhỏ hơn thì Pro sẽ tối ưu hơn. Bạn hãy chọn Pro nếu như bạn là một swing trader, option trader và ít vào lệnh, muốn sự đơn giản. Các bạn chủ yếu giao dịch các cặp tiền tệ chính như là Euro USD, USD CPY, GBP USD vân vân. Và cuối cùng là bạn muốn nhìn thấy toàn bộ chi phí Speed, không phải tính thêm commission. Và ngược lại, hãy chọn Real Speed nếu như bạn là scalper, day trader, giao dịch với tần suất cao và bạn cần độ chính xác tối đa ở điểm vào lệnh. Bạn thường xuyên trade vàng, cặp chéo hoặc là các sản phẩm có Speed rộng. Chi phí giao dịch là một trong những yếu tố quyết định lợi nhuận dài hạn của bạn, nhưng không có một tài khoản nào tốt nhất cho tất cả. Pro phù hợp với sự đơn giản và các cặp tiền tệ chính, còn Real Speed thì phù hợp với sự chính xác và tối ưu chi phí khi mà Speed vốn tự nhiên đã cao. Việc nên lựa chọn tài khoản nào sẽ dựa trên phong cách giao dịch của bạn. Trên đây là toàn bộ nội dung về video chia sẻ về tài khoản Real Speed và Pro. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến hết video. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau của kênh X Trading nhé.